Tôi và em gái tình cờ sinh con cùng ngày. Hôm đó, bệnh viện lại nhầm con. Mai đến khi bọn trẻ 5 tuổi mới đổi lại. Sau này, em rể trúng vé số triệu tệ. Phất lên như diều. Tôi chăm chút nuôi cô con gái ruột được đổi về. Sau khi thành họa sĩ thiên tài, nó lái xe đâm chết tôi. Nó nhìn tôi đầy căm hận. Đều tại mẹ cứ khăng khăng đổi con về. Không thì con đã là con của dì út. Con mà là phú nhị đại thì đâu phải khổ sở nỗ lực thế này. Mở mắt lần nữa, cả hai chúng tôi đều tái sinh. Tôi trở về ngay con gái ruột được đổi lại. Mẹ, con muốn ở với mẹ, làm con mẹ, không về đâu. Như Yên Đại đến ép sát bên em gái tôi, Dư Thúy Hoa. Dáng vẻ ngoan ngoãn nũng nịu. Dư Thúy Hoa cũng có vẻ luyến tiếc. Rồi nhìn sang tôi. Chị, Như Yên, em cũng nuôi 5 năm rồi. Như con ruột vậy. Hay là đừng đổi nữa nhé. Cứ nuôi thế này luôn. Tôi nhìn Như Yên Đại Đế đang ngoan ngoãn nép bên em mình. Mày nhíu chặt. Xem ra không chỉ mình tôi tái sinh. Con gái ruột tôi, Như Yên Đại Đế, cũng tái sinh rồi. Tôi mỉm cười. Chị cúi xuống xoa đầu Vương Tiểu Manh. Tiểu Manh, con còn muốn làm con mẹ nữa không? Vương Tiểu Manh nhìn tôi, lại nhìn Diêu Thúy Hoa, nắm chặt vạt áo tôi, gật đầu thật mạnh. Tôi mới nhìn sang em gái. Được rồi, Thúy Hoa, em đã nói nhầm rồi. Thì cứ nhầm luôn đi. Từ nay Tiểu Manh là con ruột chị. Tôi lạnh lùng nhìn Như Yên Đại Đế đang giấu không nổi vẻ mừng. Mãi sau mới nặn ra nụ cười. Đúng là nuôi không quen. Chị cũng chẳng muốn. Tôi và em gái Diêu Thúy Hoa thuê nhà cùng khu. Cùng một tòa nhà. Đợi thang máy thì gặp hai mẹ con họ. Chị với Tiểu Manh vừa đi học thêm về à? Ừ, Tiểu Manh vừa học lớp nhảy xong. Thúy Hoa gật gù. Rồi kể chuyện hai mẹ con đi công viên chơi. Đang kể, Thúy Hoa bỗng thở dài. Chị, không ngờ chị chăm Tiểu Manh kỹ thế. Còn chưa vào tiểu học mà đã chịu chi tiền cho học thêm. Tôi không nói gì. Ánh mắt dừng lại trên người Như Yên Đại Đế một chút. Như Yên Đại Đế chạm phải mắt tôi. Nụ cười trên mặt khựng lại đôi chút. Rồi tôi còn bắt gặp trong mắt nó một tia hận thoáng qua. Tôi bình thản. Tiểu Manh cũng là con ruột chị. Chị tất nhiên phải dốc lòng nuôi dạy. Tốn chút tiền bồi dưỡng. Sau này cũng tốt cho nó. Thúy Hoa lúng túng, anh rể chị kiếm khá. Không như Kiến Hoa suốt ngày đánh bài. Em cũng chẳng có cách. Không thì em cũng muốn cho Như Yên học thêm tài năng. Mặt Như Yên Đại Đế hơi đổi. Lập tức ngắt lời mẹ. Không, con không muốn học. Học thêm là hết chơi luôn. Được, không học thì thôi. Như Yên ngoan. Nhìn họ ra khỏi thang máy. Mặt tôi lạnh tanh. Kiếp trước tôi khổ tâm nuôi Như Yên Đại Đế bao năm. Cuối cùng còn chẳng bằng tờ vé số 500 vạn. Giờ cũng tốt. Em gái Thúy Hoa không phải kiểu mẹ chăm con như tôi. Có lẽ nó sẽ tọa nguyện. Chờ sau này ngồi mát ăn bát vàng. Làm phú nhị đại. 2 năm sau, đến lúc Tiểu Manh và Như Yên Đại Đế vào tiểu học. Vẫn như kiếp trước. Tôi định cho Tiểu Manh học ở trường tiểu học tốt nhất khu, đầy đủ giáo viên giỏi. Hai nhà ngồi lại bàn chuyện. Nghe quyết định của tôi, Thúy Hoa cũng nghiến răng. Định cho Như Yên vào trường thực nghiệm luôn. Như Yên Đại Đế đang xem tivi cạnh đó. Nghe phải học trường thực nghiệm lần nữa. Mặt biến sắc. Lập tức chạy tới.
Mẹ, con không muốn học trường thực nghiệm. Vợ chồng Thúy Hoa ngẩn ra, do dự. Mẹ, học trường thực nghiệm tốn bao nhiêu tiền? Bố mẹ, kiếm tiền vất vả lắm. Như Yên học trường bình thường, cũng học được mà. Lời Như Yên đại đế nói, cuối cùng khiến vợ chồng Thúy Hoa bỏ ý định. Kiếp trước, sau khi đổi con về, tôi tận tâm nuôi Như Yên đại đế. Nó lại chẳng coi ra gì. Tiểu Manh thì học hành cũng khá. Lên cấp 2, Thúy Hoa kẹt tiền, không trả nổi phí học thêm cho Tiểu Manh. Tôi không đành lòng thấy một mầm non bị phí hoài, nên tự mình chi. Nhưng sau đó Liệu Kiến Hoa trúng số lớn. Tiểu Manh không muốn Thúy Hoa khó xử, đành bỏ cấp 3 sớm, đi làm công. Nhìn dáng vẻ ngoan ngoãn của Tiểu Manh, tôi xoa đầu nó. Tiểu Manh đi học, phải chăm chỉ nhé, biết không? Tiểu Manh ngoan ngoãn gật. Biết rồi mẹ. Một học kỳ kết thúc, hai nhà chung xe về quê ăn Tết. Như Yên đại đế đứng nhất lớp. Chưa đầy 2 ngày đã bị Thúy Hoa khoe rầm rộ. Đứa trẻ này đúng là thiên phú quan trọng. Như Yên chẳng học trường thực nghiệm xịn hơn, thế mà vẫn xuất sắc, các người thấy chưa? Các ông bà họ hàng trong làng đều khen Như Yên đại đế thông minh. Mai này chắc chắn thi đỗ đại học. Trong phút chốc, thành tích của Tiểu Manh trong miệng bà con chẳng có là gì nữa. Tôi cười lạnh liên tục. Như Yên đại đế tái sinh mang ký ức theo. Lớp 1 đứng nhất chẳng phải chuyện thường sao? Không đứng nhất được thì khác gì đầu bò đi. Nhưng nhìn Tiểu Manh, ngày đêm chẳng ra chơi với lũ trẻ trong làng, chỉ ru rú trong nhà học thơ cổ. Lòng tôi nhỏ lên từng đợt. Tôi không muốn những chuyện ngoài ý muốn này làm tổn thương lòng tự trọng của một đứa trẻ. Lần này Tiểu Manh không đứng nhất, lần sau cố lên là được. Đời học sinh còn bao nhiêu kỳ thi phía trước, chúng ta vẫn còn cơ hội. Với lại đứng thứ 3, chẳng phải cũng giỏi sao? Con mãi là đứa con tuyệt nhất trong lòng mẹ. Biết không? Mẹ, con sẽ tiếp tục cố gắng. Không thua chị đâu. Nhìn Tiểu Manh nở nụ cười vui vẻ, gánh nặng trong lòng tôi cũng nhẹ bớt. Lại qua 2 năm nữa, khi Tiểu Manh sắp học tiếng Anh, tôi bắt đầu tìm lớp học thêm tiếng Anh bên ngoài. Thấy tôi làm rầm rộ thế, em gái Thúy Hoa cực kỳ khinh thường. Chị, mới có tiểu học thôi. Có cần làm quá vậy không? Trường cũng dạy mà. Phí tiền làm gì? Bỏ tiền vô bổ thế để làm gì? Theo em thì, chị à, học hành phải có thiên phú. Không có thiên phú, có cố mấy cũng chẳng ích gì. Chỉ tổ tốn tiền. Nhìn Như Yên đại đế của em mà xem, học trường bình thường thế thôi. Chẳng học thêm lớp nào. Vậy mà vẫn tốt chứ. Thầy cô trường yêu quý Như Yên đại đế lắm. Em thấy học thêm chẳng có tác dụng đâu. 2 năm nay, Như Yên đại đế dựa vào ký ức tái sinh, chẳng bao giờ làm bài tập, lên lớp cũng không thèm nghe. Vậy mà thi cử lúc nào cũng đứng đầu. Qua lời tuyên truyền của Thúy Hoa, trong khu nhà tôi, dân gian nổi lên danh thần đồng, thành con nhà người ta trong miệng phụ huynh. Vì thế Thúy Hoa rất xem thường kiểu nuôi dạy con như tôi. Dù sao ngoài miệng cô ấy luôn giao triết lý học hành vui vẻ, không can thiệp quá nhiều. Học trước chút đi, mai này cũng có ích. Học giỏi tiếng Anh chẳng hại gì cho Tiểu Manh. Thấy Thúy Hoa bĩu môi, tôi cười khẩy 2 tiếng. Như Yên đại đế giờ còn dựa được vào ký ức tái sinh, mà qua mặt tiểu học, cấp 2, cấp 3. Nhưng liệu có lâu dài được không?
Trước khi đi, Thúy Hoa bỗng dừng chân, mặt căng thẳng. Chị, giờ Như Yên thành thần đồng rồi. Chị không hối hận. Muốn đổi lại con sao? Thúy Hoa, em yên tâm, con ruột chị là Tiểu Manh. Mọi chuyện sau này của Như Yên Đại Đế chẳng liên quan gì tới chị. Mẹ ruột nó chỉ có em thôi. Vậy thì tốt, vậy thì tốt. Nhìn Thúy Hoa thỏa mãn rời đi, tôi cười lạnh. Đến kỳ thi cấp 2, vì thành tích học tập của Như Yên Đại Đế luôn xuất sắc, nên cũng như Tiểu Manh, nó vào học trường thực nghiệm. Lên cấp 2, bỗng dưng thêm mấy môn học. Tiểu Manh thường học đến nửa đêm. Mỗi lần thấy Tiểu Manh chăm chỉ thế, chẳng cần tôi phải lo chuyện học hành, lòng tôi lại trào lên chút hối tiếc. Chẳng mấy chốc đã đến kỳ thi giữa kỳ đầu tiên. Thi giữa kỳ xong, trường mở buổi họp phụ huynh đầu tiên. Trùng hợp thay, hai đứa trẻ này lại bị phân vào cùng một lớp. Vì là chị em họ, còn được thầy xếp ngồi cạnh nhau. Khi phát bảng điểm, điểm của hai đứa chúng tôi được đặt cạnh nhau. Thúy Hoa vội vươn tay sang bàn tôi lấy bảng. Của Như Yên Đại Đế là cái này đúng không? Như Yên Đại Đế học giỏi lắm. Cái đứng nhất này chắc là của nó. Giờ bảng điểm không ghi tên nữa, chỉ ghi số báo danh và thứ hạng. Thúy Hoa thấy tờ trên cùng, ghi đứng nhất. Chẳng thèm nhìn số báo danh, cứ thế cầm luôn. Ôi chao, nhà tôi Như Yên Đại Đế học giỏi thật là thiên tài. Y như hồi tiểu học, môn nào cũng trên 90 điểm. Còn hai môn 100 luôn. Giờ họp phụ huynh chưa chính thức bắt đầu. Giọng Thúy Hoa chẳng thèm kìm nén. Phụ huynh xung quanh nghe thấy, vội xúm lại cạnh Thúy Hoa. Mặt ai nấy đầy ngưỡng mộ. Chị, con chị tên gì vậy? Giỏi quá đi. Chị dạy con kiểu gì thế? Con chị từ nhỏ tới lớn đều học giỏi vậy sao? Trai, không như thằng nhóc nhà tôi. Chán chết đi được. Chẳng phải chất liệu học hành. Thúy Hoa đắc ý vô cùng, miệng cứ cười tè tét. Ôi chao, con nhà tôi tên Như Yên Đại Đế. Như Yên từ nhỏ tới lớn chẳng để tôi lo. Thành tích lúc nào cũng đỉnh thế này, không làm bài tập. Lên lớp ngủ, thầy cô cũng chẳng quản. Thấy mọi người ngẩn tò te, rồi lại một tràng khen ngợi. Thúy Hoa như hồi ở khu nhà, bắt đầu truyền bá kinh nghiệm, kể hết triết lý nuôi con của mình. Thật ra nuôi con ấy mà, phải để nó học vui vẻ, không được ép con quá đâu. Đây là chị ruột tôi, con nhà chị là Tiểu Manh. Từ bé đã quản chặt, cho học thêm. Nhìn thành tích xem, chẳng phải chỉ hơn 20 thôi sao? Theo tôi thì, học thêm chẳng có tác dụng gì, chỉ tổ phí tiền. Nhưng chị tôi cứ không chịu nghe. Mấy năm nay chắc tốn cả mấy vạn rồi. Thúy Hoa liếc nhìn, tờ bảng điểm còn lại bị cô ấy bỏ qua. Trên mặt thoáng qua chút khinh miệt. Nghe tiếng suýt xoa và tầng bốc bên tai. Tôi cầm tờ bảng điểm hơn 20 trước mặt. Lấy lên, nhìn qua, rồi đặt mạnh xuống trước mặt Thúy Hoa. Thúy Hoa, đây mới là bảng điểm của Như Yên Đại Đế. Cái em cầm là của chị. Thúy Hoa ngẩn ra, nắm chặt tờ đứng nhất không buông. Không thể nào, nhà tôi Như Yên sao có thể kém thế? Cái này mới là của Như Yên Đại Đế. Thúy Hoa bảo, số báo danh của Tiểu Manh là 8. Em xem tờ của em có phải số 8 không? Cái này mới là của nhà em Như Yên Đại Đế. Lên cấp 2, Thúy Hoa chưa bao giờ quản chuyện học của Như Yên Đại Đế.
Đương nhiên chẳng biết số báo danh của nó. Cô ấy cúi nhìn. Quả nhiên tờ cô cầm là số 8. Mặt mày chẳng còn tươi tỉnh. Một bà mẹ ăn mặc sang cạnh đó che miệng, mặt đầy vẻ xem kịch hay. Như Yên hả? Tôi thấy ba nhầm rồi. Sao đến số báo danh của con cũng không nhớ? Chẳng quản gì cả. Số báo danh cũng quên. Là mẹ kiểu này đúng là nhàn thật. Mặt Thúy Hoa đen như đáy nồi. Đập bàn đứng bật dậy. Không thể nhầm. Tôi nhớ rõ số báo danh nhà tôi Như Yên là 8. Số này đẹp thế. Tôi không nhớ sai đâu. Như Yên sao nổi, tôi thấy ba nhầm thật rồi. Đến số báo danh con cũng chẳng nhớ. Chẳng quản gì hết. Số báo danh cũng quên. Là mẹ kiểu này đúng là nhàn thật. Mặt Thúy Hoa lại đen như đáy nồi. Đập bàn đứng bật dậy lần nữa. Không thể nhầm. Tôi nhớ rõ số báo danh nhà tôi Như Yên là 8. Số này đẹp thế mà. Tôi không nhớ sai đâu. Đúng lúc thầy chủ nhiệm vừa đi nghe điện thoại xong, bước vào lại. Thúy Hoa lập tức rời ghế, hung hổ lao tới trước mặt thầy chủ nhiệm Hoàng. Thầy Hoàng, thầy xem dùm tôi. Tôi bằng điểm này có phải của nhà tôi Như Yên không? Thúy Hoa làm ầm lên thế. Lớp học lập tức im phăng phắc. Mọi người như xem kịch hay, nhìn màn ồn ào này. Tiếng xì xào lọt vào tai tôi. Chẳng qua cũng chỉ là đứa đứng nhất này rốt cuộc là ai? Thầy cũng ngẩn ra. Dỗ dành, mẹ Như Yên. Cô ngồi lại ghế trước đi. Thành tích giờ là thông tin bảo mật. Đợi lát nữa tôi cho xem, được không? Chúng ta họp phụ huynh trước đã. Nhưng Thúy Hoa chưa xong. Đập bàn thật mạnh. Không được, thầy xem ngay cho tôi. Chỉ 2 giây thôi. Sao lại không làm được? Nhà tôi Như Yên học giỏi. Chẳng cần giữ bí mật. Đang nói, cô ấy chẳng màng sắc mặt khó coi của thầy Hoàng. Gào to, nhà tôi Như Yên đại đế. Từ lớp 1 đã học giỏi xuất sắc. Chưa bao giờ tụt xuống hạng 2. Sao có thể đứng hạng 20 mấy được? Phải làm rõ ràng. Hừ, cô ấy trừng mắt với mấy phụ huynh bảo cô nhầm. Chống nạnh, kiểu chờ vào mặt họ. Cuối cùng, thầy Hoàng đành mặt xanh xám cầm danh sách lên. Đọc từng chữ rõ ràng, mẹ Như Yên. Số 8 là số báo danh của Vương Tiểu Manh. Số báo danh Như Yên đại đế là 23. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Nhà tôi Như Yên phải đứng nhất. Từ nhỏ tới lớn nó là thiên tài, thần đồng. Thúy Hoa giật danh sách từ tay thầy Hoàng. Cuối cùng mặt trắng bệch. Giữa những nụ cười mỉa mai, chẳng ngồi nổi hết buổi họp phụ huynh. Chạy thẳng ra ngoài. Thúy Hoa vừa đi, mọi người mới quay sang tôi. Chúc mừng tôi. Thôi, cảm ơn mọi người. Thầy Hoàng đợi lâu rồi. Hay chúng ta họp phụ huynh trước nhé. Họp phụ huynh xong, tôi về nhà. Nhưng vừa ra khỏi thang máy, chưa kịp vào nhà, tôi nghe tiếng khóc lóc cãi vã từ tầng trên. Tiếng đập phá vang lên. Như Yên, mày sao thế hả? Sao lại thi tệ đến hơn 20 vậy? Như Yên đại đế, mày làm tao thất vọng quá. Trước đây mày chưa bao giờ thi ngoài top 3. Tối nay cấm chơi điện thoại. Ngồi làm bài tập cho tao. Mày có biết không? Hôm nay tao đi họp phụ huynh mất mặt kinh khủng. Thi cuối kỳ mà không vào top 5. Tao không đi họp phụ huynh cho mày đâu. Nghe rõ chưa? Tôi lắc đầu, mở cửa về nhà mình. Tiểu Manh thấy tôi về, như tên lửa nhỏ lao tới ngay. Nắm tay tôi, bảo, mẹ về rồi.
Tiểu Manh đứng nhất. Giỏi lắm. Mẹ, vừa nãy Di Út cứ đánh chị Như Yên. Sau này con mà thi kém, mẹ có đánh con không? Tôi bật cười. Tiểu Manh là bảo bối mẹ yêu nhất. Thi kém lần này, còn lần sau. Lần sau nữa, Tiểu Manh là giỏi nhất. Mẹ sao đánh con được? Chỉ là sơ suất thôi. Nhưng sơ suất là điều tối kỵ, tốt nhất đừng nhé. Từ hôm đó, Thúy Hoa ít xuất hiện ở khu, cho hàng xóm tụ tập nói chuyện phiếm. Ai hỏi Như Yên thi giữa kỳ được bao điểm, cô ấy cũng cho qua. Hàng xóm tìm cô ấy, muốn Như Yên đại đế dẫn con họ làm bài tập. Thúy Hoa lập tức từ chối luôn. Mà quan hệ hai nhà chúng tôi cũng như nhạt đi nhiều sau buổi họp phụ huynh đó. Chẳng mấy chốc một kỳ học trôi qua. Đến kỳ cuối, thi cuối kỳ xong, 3 ngày sau có điểm. Rồi họp phụ huynh. Lần này đổi chỗ ngồi xong, tôi chẳng ngồi cùng Thúy Hoa nữa. Mẹ Như Yên, con bà thi hạng mấy? Có phải nhất không? Con bà là thiên tài. Chắc đứng nhất nhỉ? Phát bảng điểm xong, vẫn là bà mẹ ăn mặc sang từ buổi họp giữa kỳ, mẹ của Vương Giật Thần. Bà ta vừa mở miệng, xung quanh lập tức vang lên tiếng cười. Tôi nhìn sang Thúy Hoa. Mặt Thúy Hoa hơi tái, lườm mẹ Giật Thần một cái, cúi nhìn tờ bảng điểm nắm chặt tay. Người rõ ràng lảo đảo. Thầy Hoàng, nhà tôi có việc. Hôm nay tôi xin về trước nhé. Xin lỗi thầy. Chẳng đợi thầy Hoàng đồng ý hay không, Thúy Hoa đứng phát dậy, che mặt, chạy biến giữa bao ánh mắt. Cô ấy vừa đi, mọi người quay sang tôi. Mẹ Tiểu Manh, con chị lại đứng nhất đúng không? Thật ghen tị quá. Con chị học giỏi mà còn ngoan nữa. Tôi cười cười, chẳng nói gì. Học phụ huynh xong, tôi về nhà. Tầng trên vẫn vang tiếng quát tháo, tiếng khóc lẫn tiếng đập vỡ cốc. Cuối cùng tôi vẫn lên tầng trên. Chị lên làm gì? Thúy Hoa, muộn rồi. Cũng phải đi ngủ chứ. Qua khe cửa, tôi thấy Như Yên đại đế bị phạt quỳ trên sàn. Tóc nó rối bù, mặt còn vài vết đỏ từ cái tát. Đừng gây áp lực quá cho con. Lên cấp 2, học nặng hơn. Theo không kịp cũng bình thường. Đánh mắng chẳng giải quyết được gì. Chị không đánh con đâu. Kiếp trước dù Như Yên nghịch ngợm thế, chị cũng chỉ bắt nó đứng phạt, không ăn. Không ngờ Thúy Hoa lại nặng tay vậy. Tôi vừa quay đi, giọng Thúy Hoa thay thế vang lên. Chị cố tình lên xem tôi cười nhạo đúng không? Tiểu Manh đứng nhất. Như Yên đại đế thi tệ thế này, chị cuối cùng cũng vênh vào trước mặt tôi được rồi. Hạ hê làm chứ gì? Thúy Hoa, chị chưa bao giờ nghĩ tới khoe khoang. Chị chỉ lên khuyên em một câu. Muộn rồi. Đừng ầm ĩ nữa, đi ngủ đi. Từ tối đó, Thúy Hoa gặp tôi cũng chẳng chào hỏi nữa. Mà trong khu cũng có mấy đứa cùng trường, cùng lứa với chúng tôi. Chuyện Thúy Hoa làm ầm họp phụ huynh dần dần lan khắp khu. Giờ Như Yên đại đế tụt xuống hạng 30. Vẫn chẳng chịu nghe giảng, làm bài. Thậm chí bắt đầu trốn học, đến muộn. Từ thần đồng ai cũng khen, con nhà người ta. Giờ thành thứ để người ta suýt xoa tránh xa. Tôi thường xuyên nửa đêm nghe tiếng Thúy Hoa đánh mắng con, cực kỳ ảnh hưởng đời sống thường ngày chúng tôi. Thế là tôi và chồng quyết định trả nhà này.
ngay lập tức dọn sang tòa khác. Sang tòa khác rồi. Tôi càng hiếm gặp mẹ con Thúy Hoa. Chỉ một lần thấy trên đường nhỏ trong khu. Thúy Hoa vừa bị trường gọi tới xong. Ngay bên lề đường, tát Như Yên Đại Đế một cái. Như Yên Đại Đế, mày sao lại thế này? Tao bảo mày học cho tử tế. Sao mày không nghe hả? Cả ngày không đi học, trốn học còn dám yêu sớm. Mày sao lại trơ trẽn thế? Không biết xấu hổ, hồi tiểu học mày giỏi thế, sao giờ ra nông nỗi này? Như Yên Đại Đế tủi thân ôm mặt, cắn chặt môi dưới. Tôi không cần mẹ quản. Mẹ chẳng hiểu gì. Nhà Vương Giật Thần ở biệt thự lớn, nhà siêu giàu có. Học hành có tác dụng gì? Gả vào nhà giàu, khỏi phần đầu mấy chục năm, con cần học sách vở làm gì? Sao tao lại có đứa con trơ trẽ như mày? Mày mới tí tuổi mà đã làm mấy chuyện này. Mày biết không? Mặt tao bị mày làm mất hết. Từ hôm nay mày ở yên trong nhà cho tao. Thầy đã đình chỉ mày rồi. Dám ra ngoài lăng nhăng, xem tao có đánh chết mày không? Tiền tiêu vặt cũng cắt hết. Mẹ hiểu gì? Mẹ à, học cả đời cũng chẳng bằng của cải nhà người ta. Chi bằng sớm tìm một nhà giàu. Như Yên Đại Đế gào lên biện minh, lập tức bị Thúy Hoa tát một cái im mồm. Tiếng động sau đó nhỏ dần. Sau hôm đó, thầy Hoàng thấy nó chẳng muốn học, đình chỉ Như Yên Đại Đế một thời gian. Đến khi quay lại, đã là kỳ thi cuối kỳ. Kỳ thi cuối kỳ này, Như Yên Đại Đế tụt xuống bét. Như Yên Đại Đế vẫn ngang ngược, không nghe giảng, trốn học, cặp kè với Vương Giật Thần, để gả vào nhà giàu. Khỏi phần đầu mấy chục năm, Như Yên Đại Đế đúng là không từ thủ đoạn.